Xin chào tất cả các bạn lại trở lại với channel Thô Vẽ Tranh trên kênh YouTube của mình. Và trên tay mình đây là bức tranh về một bụi hoa loa kèn. Và chúng ta cùng nhau tô màu cho cái bụi hoa loa kèn này nhé. Đầu tiên thì mình sẽ tô màu xanh nõn chuối cho cái phần lá của cái bụi hoa này. Chào mừng tất cả các bạn đã đến với chuyên mục tô màu cho những bức tranh trên kênh YouTube của mình. Trên tay mình là bức tranh rất là đáng yêu về một đề cá cảnh và một chú mèo của các bạn. Và bây giờ mình sẽ tô màu cho bức tranh này nhá. Các bạn hãy cùng theo dõi video này cùng với mình. Mình sẽ sử dụng màu xanh để trang trí cho trước đề cá cảnh này đã. Theo màu vàng cho cái phần phía dưới. Tiếp theo mình sẽ tô màu vàng cho cái nhụy của cái bông hoa loa kèn này nhé. Tiếp theo mình sẽ tô màu tím cho cái bông hoa loa kèn này nhé. Mình sẽ tô màu cam cho chú cá ba này nhé. Và mình sẽ sử dụng hoa hồng để tô màu cho chú mèo đang đứng bên cạnh để cá cảnh nhé. Tiếp theo mình sẽ tô màu xanh lá cây đậm cho cái cành cái cuống của cái hoa loa kèn này nhé. Để trang trí thêm cho chiếc bể đá thôi nhé.
Và video tô màu cho bức tranh này của mình đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Các bạn nhớ like và subscribe cho kênh của mình nhé. Xin chào.